Cô Kim chưa về sao? Chiều tôi có tiết, tôi ăn ở căng tin rồi vào dậy luôn. Chưa lập gia đình nên tự do vậy đó. Thôi tôi phải về lo cho mấy đứa nhỏ ở đây. Chị khó ngủ hả? Còn đâu mà tìm lời say đắm, hắt héo liêu xiêu bóng tường cô. Đẹp lắm, mừng bình minh lên, ta cùng cất chung lời ca, rồi dạ khúc hát cho ngày tươi rực nắng, cầm chặt tay nhau, bay vào thế giới muôn sắc màu. Ngày mới đến cùng nhiều ước mơ, mình bên nhau tung cánh lên trời cao, và đã có tràn trề sức sống, vừa trong gai chim cùng thư thái. Anh tìm ai? Tôi nghe người ta nói ở đây có chỗ cho thuê. Ông kia đang say, chẳng ai dám quấy rầy. Nếu anh không sợ, xin mời anh cứ bước vô. Ô hay tôi say vô ngay con ếch bự, hóa ra anh chàng đẹp trai hào hoa tôi ngất ngây. Chào em. Khoan đã, đợi tôi một xíu. Ngọc đó, với tôi đó là Ngọc, là tên tôi Trần Bảo Ngọc, người kéo vĩ cầm. Anh Trung đó ai? Đây là anh Minh Trung, là diễn viên đó hai. Còn đây là chị hai của em. Chào chị. Thôi, tụi em đi nha chị. Anh Trung, em yêu anh.
chợt hay ta thấy lòng buồn như chưa biết buồn, chợt hay ta thấy tình khát khao gọi tên, chợt hay ta hiểu mình đã biết yêu rồi. Tình ơi, mình ta lẻ loi đi tìm. Chung đưa đồ tôi giặt cho. Dạ thôi, em không dám làm phiền chị đâu. Có gì đâu. Tại sao tôi thích những viên bi không? Nhìn dưới ánh sáng, nó cũng như ngọc, thích lắm. Nên tôi... tôi muốn tặng nó cho người mà tôi yêu quý. Nhưng mi không như ngọc, dễ vỡ lắm. Chị thích ảnh thật. Em thì suy nghĩ lung tung. Không có đâu. Chị đừng có dối em. Em biết hết. Em suy nghĩ nhiều quá rồi đó. Chị còn chối nữa hả? Chị đang... Chị biết là em. Chị xin lỗi. Chị cũng muốn. Hai người làm gì vậy? Anh nói đi, giữa tôi và chị hai, anh chọn ai? Tôi... Tôi cũng khao khát có một tình yêu, nhưng đó không phải là tình yêu dành cho một trong hai người. Tôi là gay. Tình yêu của tôi vừa mới mất. Còn đâu tìm. Cháy lên trong tim và ta đã thầm ước ao nâng lên nghĩ sẽ xanh trong tim.
là giấc mơ, thế nhưng chỉ là ước ao, dù ta ngủ vui trong hư ảo. Nước rơi giọt lệ vẫn rơi, bóng đêm lại càng tối thêm, biết bao giờ mình có nhau, dìu nhau qua kiếp đọa này. Biết bao giờ mình có nhau, dìu nhau qua kiếp đọa này.